Con thấy ý nghĩa không? Bây giờ tôi có 150 đề tài cơ. Vâng ạ. Vâng. Thế thì hiện nay tôi đang có một cái tập tranh 100 loại, tức là 100 đề tài. Vâng ạ. Thì nếu mà các bác muốn sưu tầm thì các bác có thể chơi những cái tranh đó. Vâng Thế ạ. mà cũng xin phép là cũng chỉ nói một vài cái tiêu biểu Vâng thôi. ạ. Còn các bác về đây mà chưa chiêm ngưỡng cái tranh này Vâng. thì chưa hiểu hết cái giá trị của Con nó. cũng xem cái Vâng, tranh này vâng. qua nhưng mà chỉ biết Biết là nổi hiểu tiếng ý thôi nghĩa bác. thế này thì chúng con lại chưa được. Biết Nó nổi hay, tiếng. nó hay cái chỗ Ý ý. nghĩa thì Vâng. Đây là chú rể này. Vâng. Lấy cái này làm cái màu trắng. Vâng. Là phải ở dưới biển. Vâng. Đấy. Cái cây này thì ở trên rừng này. Vâng. Còn cái màu đỏ này là từ cái hòn sỏi ở núi. Vâng. Cái này ở dưới Gia Bình dưới kia thì có cái núi Thiên Thai. Là Chỗ mình vừa đi vào nhóm khởi đấy, gia đình đấy, thiên thai đấy. Thì cái này Thiên thai. tôi lấy nó về, xong tôi mới nghiền nhỏ nó ra. Vâng. Xong mới chọn cái hồn nét thì in lên trên cái giấy này. Đây là màu đỏ. Thế còn màu vàng ấy thì các bác cái màu vàng này là bằng hoa cái cây hòe. Hoa hòe. Hoa hòe. Màu vàng. Vâng. Cái này nấu lên nước quét trên cái giấy này thì ra cái màu vàng. Hay nhỉ. Vâng. Thế vào cái màu xanh này bằng cái lá tràm. Vâng. Cái lá tràm là ở trên vùng dân tộc người ta nhuộm áo đấy, nhuộm vải đấy. Để hương. Tam thanh trộm lại thường mặc thầy tôi với gì. Mặc thầy tôi với gì? Mặc thầy tôi với gì. Cho nên là tranh dân gian đồng hồ nói đó. Con thấy ý nghĩa không? Bây giờ tôi có 150 đề tài cơ. Vâng ạ. Vâng. Thế thì hiện nay tôi đang có một cái tập tranh 100 loại, tức là 100 đề tài. Vâng ạ. Thì nếu mà các bác muốn sưu tầm thì các bác có thể chơi những cái tranh đó. Vâng Thế ạ. mà cũng xin phép là cũng chỉ nói một vài cái tiêu biểu Vâng thôi. ạ. 1, 2, 3.